cố gắng hết con này nghỉ đi anh Hải ạ. Ờ hết thì kêu này. Đẩy xí giác lên này. Sợ vào mặt. Mặt lắm hết rồi. Bọn em phải công mong mình xếp kiếm tự sướng này. Xinh chưa à? Xinh chưa à? Vẫn còn xinh chưa? Giờ này vẫn còn xinh chưa? Lắm rồi anh ạ. Xúc miệng hết công này, ta nghỉ làm phát nữa nhá.